Chào mừng các bạn đến với kênh của Sang. Ngày hôm nay chúng ta sẽ thực hành tại chất liệu ánh kim. Chiếc đầm ngày hôm nay chúng ta vẽ đó là mẫu thiết kế của H&M cho một siêu mẫu trong Met Gala 2018. Bây giờ chúng ta bắt đầu. Các bạn cần chuẩn bị màu như sau: marker 38, 104, 41, 100, 101, 99, bút trắng, bút nâu, bút xóa và chì màu nước. Đầu tiên chúng ta bắt đầu tô màu nền bằng màu 38. Các bạn lưu ý vì màu 38 là màu nhạt nên các bạn phải tô thật đều tay để màu thật đều. Sau khi tô màu nền xong, các bạn dùng màu 38 kết hợp với màu 41 để tạo nếp nhăn cho vải. Tiếp tục kết hợp màu 38 với các màu 100, 101 để nhấn đậm hơn. Và sau đó dùng bút kim màu nâu để viền nét. Riêng ở những chỗ tối nhất, các bạn sẽ dùng màu 99 để nhấn đậm hơn. Sau cùng các bạn dùng bút trắng để lấy sáng cho nếp nhăn và lặp lại tương tự các bước như trên cho phần tùng váy.
Vì đây là chất liệu ánh kim, để tạo hiệu ứng trắng hơn, chúng ta sử dụng viết xóa để tô lên phần sáng nhất. Vậy là chúng ta đã hoàn thành chất liệu ánh kim. Chúc các bạn thành công. Đừng quên like, đăng ký kênh, chia sẻ clip này đến bạn bè của các bạn nhé. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.